Cây kim ngân, một loại cây kiểng nội thất khá phổ biến và được nhiều người ưa chọn. Xét về mặt phong thủy, cây thu hút sự giàu có, thịnh vượng, tiền tài cho gia chủ. Và nhiều tài liệu cho rằng trên một cuốn lá của cây kim ngân có 5 chiếc lá tượng trưng cho 5 yếu tố ngũ hành là kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, tức là ngũ hành cân bằng. Cây lành tính, dễ trồng, dễ chăm sóc, nên khi đang phân vân để chọn một cây phong thủy để bàn, bạn hãy cân nhắc đến một chậu cây kim ngân nhé. Trong bài này, mình xin chia sẻ trọn quá trình trồng, chăm sóc cây, cũng như việc thay chậu cho một cây kim ngân đã được trồng lâu ngày cần thay đất mới. Hãy chọn một cây khỏe mạnh để trồng nhé bạn. Bạn chọn cây có lá màu sắc xanh đậm, nhìn cứng cáp và thân cây không bị gợp, chạm vào cảm nhận được sự săn chắc của thân. Hai yếu tố trên để bạn dự đoán cây có một bộ rễ khỏe giúp cây sinh trưởng tốt, vì khi mua không ai cho bạn nhổ chậu cây lên để kiểm tra bao giờ. Để ý kỹ bầu đất của bạn, bạn sẽ thấy có những hạt phân màu xanh, đó là phân tan chậm, dùng để cung cấp dưỡng chất từ từ cho cây. Do đó, nếu bạn mua cây về để nguyên chậu cây lên trang trí thì vẫn phát triển khỏe mạnh trong một khoảng thời gian nhất định. Có bao giờ bạn thắc mắc nhà vườn chỉ trộn mụn dừa mà cây vẫn phát triển khỏe mạnh? Trong khi đó, trong hầu hết các bài chia sẻ, mình đều khuyến khích loại bỏ phần giá thể ấy. Đó là do họ trồng trong nhà lưới và trên kệ. Cây được cung cấp dinh dưỡng từ phân tan chậm và phân bón lá. Giá thể mụn dừa chủ yếu là nơi để rễ cây phát triển, và bầu cây nhỏ nên cây khó có khả năng úng rễ. Cây kim ngân trồng đất khá ít rễ nhé bạn. Bạn thấy đất của bầu cây toàn là mụn dừa, trong đó có những hạt phân tan chậm. Nếu bạn sang chậu sứ lớn hơn và sử dụng toàn bộ mụn dừa thì cây của bạn sẽ yếu dần và chết, do giá thể trồng giữ nước và kém thoáng khí. Ở đây mình thay hoàn toàn giá thể. Mình trồng với hỗn hợp đất gồm có mụn dừa, tro trấu, đất thịt và phân bò được ủ quai với men vi sinh. Hỗn hợp đất trồng đảm bảo quai mục, giàu dinh dưỡng, thoát nước tốt và thoáng khí nhé bạn. Mình sử dụng chậu sứ này để trồng. Dưới đáy chậu mình sử dụng một lớp đất sét để tăng độ thoáng khí và thoát nước của chậu cây. Trọn bộ quá trình chăm sóc cây thì giai đoạn trồng và giá thể trồng là quan trọng nhất, đặc biệt là cây kim ngân. Giá thể không quai mục, không thoát nước tốt, kết hợp với việc nhiều bạn lại coi tưới nước thường xuyên đồng nghĩa với thương cây, giúp cây phát triển tốt, nên dẫn đến cây nhanh chóng thối rễ, thối thân và chết. Bạn vô đất từ từ và vừa ấn đất vừa điều chỉnh cây nhé bạn.
Thân cây khá nặng, trong khi rễ cây khá ít. Mình lại trồng không sâu vào đất lắm nên ban đầu bạn cần dùng một que đỡ để giúp cây ổn định hơn nhé bạn. Mình sử dụng giá thể có đất thịt nên chỉ vài ngày sau là hỗn hợp đất sẽ chặt lại, đảm bảo được gốc cây vững chắc. Trong trường hợp đất trồng không có đất thịt thì bạn nên trồng thân cây sâu vào đất để giúp cây được vững chắc. Vừa trồng xong, lúc nào mình cũng tưới thật đẫm cho chậu cây kết hợp với rửa chậu nhé bạn. Nếu có chất kích rễ, bạn có thể sử dụng một lượng nhỏ sau khi trồng xong. Tuy nhiên, không bắt buộc phải có thì cây mới phát triển được. Chỉ là khâu bổ sung mà thôi. Cây mới trồng xong, bạn hãy kê dưới dĩa lót một khoảng hở, giúp đất khô thoáng nhanh hơn. Nếu có thiết bị đo độ ẩm thì bạn có thể sử dụng để đo và ước lượng được bao lâu thì nên tưới một lần. Không có thì bạn có thể quan sát lớp đất trên mặt chậu. Lớp đất mặt này còn ẩm nhé bạn, nên chưa tưới cây lại. Với chậu cây bạn đang nhìn thấy thì 1 tuần đến 10 ngày tưới một lần nhé. Mỗi lần tưới hãy tưới thật đẫm. Chỉ tưới gốc thì tưới buổi nào cũng được, nhưng xịt nước lên lá để rửa bụi thì bạn nên xịt buổi sáng nhé. Về phân, mình sử dụng dung dịch dùng cho cây thủy sinh để pha tưới, khoảng 2 tháng tưới một lần. Lưu ý bạn hãy sử dụng phân cho cây kim ngân với một lượng bằng 1/2 các loại cây nội thất khác thôi nhé bạn. Do cây được bổ sung phân nhiều sẽ làm đọt cây cao vượt, trong cây yếu ớt và bớt đẹp. Cây được bón phân quá nhiều hay bị tưới quá thường xuyên. Đất chưa kịp khô đã tưới. Có bạn lại tưới hàng ngày cho cây. Dấu hiệu của những điều này là lá cây sẽ vàng dần và rụng, lá non xoăn lại. Gặp tình trạng này do phân thì bạn hãy tưới nước thật nhiều vào. Sau đó hãy mang cây ra đặt ở nơi có ánh sáng gián tiếp mạnh. Đến khi nào đất trên mặt chậu khô lại thì tiếp tục để nơi ấy thêm vài ngày nữa. Với cây kim ngân, bạn không nhất thiết phải đem cây ra phơi nắng hàng tuần nhé bạn. Nếu bạn muốn cây được tắm nắng thì bạn chỉ nên đặt cây ở nơi có ánh sáng gián tiếp mạnh hoặc nắng nhẹ trước 9 giờ nhé. Tiếp theo mình xin giới thiệu về thay chậu. Đây là chậu cây đã được trồng hơn 1 năm rồi nhé bạn. Đất trong chậu đã chặt và giã lại, hợp xuống dưới miệng chậu rất nhiều. Bạn thấy cây vẫn khỏe mạnh, tuy nhiên nên thay chậu trước khi cây xuống sức nhé bạn.
Trồng hơn 1 năm nhưng rễ cây cũng chỉ vài cọng. Đó là đặc tính ít rễ của cây. Nếu bạn sử dụng chậu cũ và chỉ thay đất mới thì vẫn được. Cây này là cây 3 thân đang bính vào nhau. Trong phong thủy, người ta xem như biểu tượng của bộ tam, thiên, địa, nhân. Khi bạn mua cây về ban đầu, người ta sử dụng dây kẽm để cột chặt các thân cây khi thắt bính. Do đó, khi dây kẽm đã siết thân cây, bạn nên cắt và tháo dây kẽm ra nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài chia sẻ của mình. Chúc các bạn có một chậu cây kim ngân phát triển khỏe mạnh, luôn tỏa ra năng lượng tích cực. Thân chào các bạn.